Trên trái đất, có một số loài động vật khiến cho con người khiếp sợ và lảng tránh. Không bị trói buộc bởi những đôi chân, loài động vật sát thủ này đem đến nỗi ám ảnh cho những loài vật khác sống ở trên cạn, dưới nước và cả trên ngọn cây. Theo đuổi vô số con mồi không ngừng nghỉ, thậm chí chính đồng loại của chúng. Một số loài ngụy trang một cách đầy mưu mẹo, số khác khoác lớp áo màu sặc sỡ để che đậy nọc độc chết người. Với một vẻ đẹp nguy hiểm, đôi khi bị hiểu lầm một cách đáng tiếc, loài rắn sinh tồn và phát triển. Gần như chúng sinh sống ở mọi vùng đất trên hành tinh này. Chúng là những động vật có khả năng sinh tồn tuyệt vời. Cơ thể chúng được tạo ra với một thiết kế vô cùng phù hợp cho việc săn bắt mồi. Khoảng 3.000 loài rắn khác nhau trườn bò trên mặt đất. Mặc dù vậy, những con vật nguy hiểm này thường lẩn khuất khỏi tầm mắt của con người. Nhưng trong tiềm thức của mỗi chúng ta, cái bóng vô hình của chúng cũng đủ làm con người khiếp sợ, như khi chúng làm cho con mồi thu mình một cách sợ hãi. Trong một khu rừng ở vùng Amazon, một con khỉ sóc dường như đang rất lo sợ cho mạng sống của mình. Con khỉ sóc mới 1 tuổi, ít khi đụng phải một con chăn đất như trong trường hợp này. Nhưng bản năng hoang dã nhắc nhở cho con vật biết sợ đúng lúc. Chăn đất vốn là một loài động vật săn khỉ. Chỉ cần một cái bám chặt, thật đáng ngạc nhiên là con chăn đất này có thể lôi chính cơ thể nặng nề của nó lên ngọn cây cao nhằm tìm kiếm một con mồi bất cảnh giác. Một con khỉ bờm sư tử nhỏ bé có thể biến thành một bữa ăn lý tưởng cho con chăn. Nếu tận mắt nhìn thấy con chăn, con khỉ nhỏ bé có thể dễ dàng trốn thoát khỏi con chăn còn đang di chuyển chậm chạp. Trong trường hợp này, chính những con khỉ lại hợp sức với nhau để đe dọa con chăn phải rời khỏi lãnh thổ của chúng. Với những kinh nghiệm đã tích lũy từ lâu, những con khỉ này phản xạ hoàn toàn theo bản năng để át đi nỗi sợ hãi sâu thẳm trong tiềm thức. Đối với những loài động vật linh trưởng, chăn và rắn thường bị coi là những loài vật xấu xa, hay là những con vật đầy tinh quái trong mắt của con người. Trên thực tế, từ xa xưa, con người chúng ta đã không ưa thích loài rắn, nên chúng ta luôn coi chúng là một loài vật có vẻ gì đó mờ ám và bí hiểm. Loài rắn thành thạo gần như mọi ngóc ngách ở những môi trường sống khác nhau, từ rừng sâu đến vùng băng tuyết. Nhưng cũng tồn tại một vài địa điểm mà loài rắn bỏ quên suốt gần 500 triệu năm kể từ khi loài vật trên cạn đầu tiên bắt đầu định cư trên trái đất. Đó chính là tổ tiên của những loài rắn ngày nay. Rừng nhiệt đới là ngôi nhà chung khổng lồ, nơi có môi trường sinh thái đa dạng và là nơi sinh sống của nhiều loài động thực vật hơn bất kỳ một khu vực nào khác trên thế giới. Nơi đây vừa là vườn địa đàng, nhưng cũng là một địa ngục với màu xanh biếc bao phủ. Cả hai kiểu cách gọi tên đều phù hợp với một thế giới, nơi mà sự sống mặc sức đơm hoa kết trái, trong khi cái chết lúc nào cũng kề sát ở bên. Trong vòng tuần hoàn của thế giới động vật, bất kỳ một loài nào cũng vừa là kẻ đi săn, vừa là con mồi. Cuộc đấu tranh sinh tồn diễn ra ở khắp mọi nơi.
Một nơi căng tràn nhựa sống như chính khu rừng nhiệt đới này trở thành một thiên đường cho những con thú săn mồi. Nguồn thức ăn dồi dào ở đây cung cấp những bữa đại tiệc cho những loài động vật ăn lá. Cùng với việc tiêu thụ hoa trái và lá cành, những loài động vật này là một mắt xích tái tạo của khu rừng. Những kẻ đi săn những loài vật sống trên cao cũng dễ dàng tìm kiếm được thức ăn là những loài vật có kích thước nhỏ hơn, ưa hoạt động như những con lười hay những con sóc Amazon. Ở một nơi cung cấp thức ăn phong phú như thế này, có thật nhiều món ăn, nhưng cũng có thật nhiều những nỗi sợ hãi thường trực. Tất cả những loài rắn đều đi săn mồi. Một vài trong số những kẻ gác rừng thần thoại là loài mang vẻ chết chóc nhất. Loài rắn san hô sống ở nơi ẩm ướt, cũng giống như loài rắn hổ mang Ấn Độ, là loài vật có nọc độc mạnh nhất mà con người từng biết đến. Loài vật thích sống ẩn dật này thường săn lùng con mồi ở trong bóng tối, ở những nơi ẩm thấp của khu rừng nhiệt đới. Thậm chí một ngọn cây cao thế này cũng chưa chắc giúp cho con mồi có một nơi trú ẩn thật sự an toàn khỏi con rắn sát thủ kia. Con chăn đất màu nâu là một chuyên gia hàng đầu về khả năng ngụy trang. Nó có thể giả vờ là một cành cây để chờ thời điểm tốt mới tung ra đòn quyết định chộp lấy con mồi. Không dùng nọc độc như rắn san hô, kỹ thuật săn mồi của con chăn đất này phụ thuộc vào khả năng cuộn như bện thừng của nó. Càng quấn chặt bao nhiêu thì con mồi càng nhanh chóng bị hạ gục. Quai hàm mạnh mẽ của con chăn có thể mở rộng ra một cách linh hoạt để nuốt chửng lấy con mồi có kích thước lớn hơn phần đầu của chính nó, một công việc tưởng chừng như bất khả thi. Nó nuốt vào dạ dày phần đầu của con mồi trước. Trừ phần lông vũ, tất cả những phần khác của con chim đều bị con chăn tiêu hóa. Quá trình đó sẽ diễn ra trong nhiều ngày. Những con thú sống trên cây là đối tượng tấn công yêu thích hàng đầu của loài chăn đất. Một số loài chăn còn phát triển khả năng rất khôn ngoan trong việc che giấu mục đích thật sự của chúng. Ở trong một tư thế ngụy trang uốn lượn, con chăn đất màu xanh lục bích đang chờ đợi một bữa ăn. Dọc theo quai hàm bên trên của con chăn có những cái lỗ nhạy cảm, một bộ phận được chuyên dụng hóa, cho phép nó dò tìm và tấn công chính xác những con mồi, thậm chí ngay cả vào ban đêm. Những bộ phận đó không chỉ là những họa tiết trang trí, mà còn có vai trò quan trọng hơn thế, bù đắp cho thị lực vốn rất hạn chế của con chăn. Con vẹn này cũng dùng màu xanh để ngụy trang, không hề biết rằng nó sắp trở thành bữa ăn của con chăn. Con chăn dùng lưỡi để xác định mùi vị trong không khí. Và chỉ trong nháy mắt, cuộc sống của con vẹt đã kết thúc. Vốn có kỹ năng và sự kiên nhẫn bẩm sinh, con chăn khéo léo xoay sở để nuốt trọn con mồi mà chẳng hề có chút xây sát tổn thương nào.
Trong quá trình tiêu hóa, con trăn treo mình trên thân cây, thân mình nó oằn lên với khối lượng đồ sộ, được giữ thăng bằng bởi phần đuôi chắc khỏe. Và bây giờ đã đến lúc quá trình tiêu hóa bắt đầu diễn ra. Lượng axit dịch vị tiết ra thấm vào mô mềm của con vẹt. Vào thời điểm này, con trăn trở nên hoàn toàn vô hại khi nó đang phải hoàn thành công việc tiêu hóa con mồi hao tốn thời gian. Trong một thế giới như thế này, những loài vật khôn ngoan thường đợi chờ để săn tìm những con mồi hoặc chậm chạp hoặc ngơ ngác, không nhận biết được những gì đang diễn ra xung quanh. Dù con trăn di chuyển đến nơi nào, nó cũng đều bị những loài vật khác trong khu rừng nhiệt đới đề cao cảnh giác. Con trăn di chuyển tự do khắp trong khu rừng, giống như ở chính ngôi nhà của mình. Là một trong những loài rắn lớn nhất trên thế giới, con trăn này có thể dài tới 3,6 m và nặng hơn 90 kg. Trong trường hợp bất khả kháng, nó cũng có thể sống sót trong suốt 1 năm mà không ăn uống gì từ lần săn mồi này đến lần khác. Con trăn há miệng rộng và rít lên từng hồi nhằm cảnh báo và đuổi kẻ thù đi xa. Những chiếc răng của trăn có thể làm vết thương nhiễm trùng, nhưng thực tế chỉ cú vặn thừng siết chặt của nó mới dẫn đến cái chết của con mồi. Với lớp da xen kẽ màu nâu và xanh lá, con trăn to lớn thoắt ẩn phát hiện trên nền rừng tranh tối tranh sáng. Những con cú non luôn cảnh giác, có khả năng bay xa để tránh khỏi những mối nguy hiểm, có ít lý do để sợ hãi hơn một con thú ô pốt. Trong khoảng thời gian 1 tuần, con vật kém may mắn này sẽ bị tiêu hóa và biến đổi thành một quả bóng toàn lông và xương, sau đó sẽ bị con trăn đào thải. Sau đó nó lại tiếp tục thưởng thức những bữa tiệc thịnh soạn mới. Nhưng loài rắn không phải lúc nào cũng đóng vai trò của kẻ đi săn. Cuộc sống về đêm ở khu rừng Amazon thật náo nhiệt. Một con cú vọ đang quan sát chăm chú, như một chiếc radar quét qua nền rừng. Một con rắn dài đang bò trong bóng tối, mà không biết rằng mọi cử động của nó đều không thoát khỏi ánh mắt của con thú săn mồi khác đang đói khát. Con rắn này không hề mảy may cảm nhận được nguy hiểm đang rình rập. Đối đầu với một con cú dữ tợn mỏ sắc nhọn mà con rắn lại thiếu đi nọc độc chết người và những cú cuộn mình siết chặt thì nó chỉ còn đường chết.
Chỉ có một số ít những loài động vật may mắn có thể thoát chết mỗi ngày. Đối với mọi loài động vật săn mồi, dù lớn hay nhỏ, sớm muộn gì cũng sẽ chịu chung số phận giống như con rắn này, trở thành miếng mồi ngon cho một loài vật săn mồi khác tinh khôn hơn. Loài cú là một trong nhiều loài chim thường xuyên săn bắt rắn. Chính vì vậy mà loài rắn thường có một nỗi sợ hãi lớn hơn nhiều sự đe dọa mà đồng loại mang đến cho chúng. Vào thời bình minh của loài khủng long, khi mà cây cỏ và hoa trái chưa phát triển trên hành tinh của chúng ta, đó là lúc mà loài rắn bắt đầu thức giấc. Kỷ trung sinh kết thúc, một trang mới của sự sống lại bắt đầu trên hành tinh. Từ xích đạo đến vùng cực, nơi đâu cũng diễn ra cuộc cách mạng về sự sống. Các lục địa dịch chuyển cùng với sự biến đổi từ cái cũ sang cái mới trên khắp thế giới. Khá nhanh chóng sau đó, những loài động vật mới xuất hiện và trở nên đông đúc cùng với việc thích nghi dần với đa dạng hình thái sự sống trên hành tinh. Trong số những kẻ mới đến, có những con chim đầu tiên và cả những giống bò sát mới không có chân, được tạo hóa ưu đãi với lượng thức ăn dồi dào và những cái chi dường như không cần dùng đến nữa trong việc bám đuổi con mồi. Có giả thuyết cho rằng loài rắn bắt đầu xuất hiện khoảng vài trăm triệu năm trước đây. Vào lúc này, một con rắn nước độc sống ở Mỹ dừng lại bên một cái đầm lầy ở phía nam. Đó là một trong những con rắn khỏe và độc nhất sống ở Mỹ, thường nằm bên cạnh mép nước để bắt cá và ếch nhái. Rắn có khả năng thích nghi với nhiều loại môi sinh khác nhau và chúng đã tiến hóa cùng với những kỹ năng cần thiết để thích ứng với điều kiện sống. Trong khi một số quan sát chăm chú trong bóng tối để chờ đợi con mồi, thì một số khác lại dựa vào tốc độ để săn mồi. Rất nhiều loài rắn có khả năng bất động đến chết người. Chúng có thể duy trì sự tĩnh lặng đó trong một thời gian rất dài. Nhưng đến khi di chuyển, chúng không những rất nhanh nhẹn, linh hoạt mà lại còn không hề phát ra tiếng động. Mặc dù loài rắn gần như đã tồn tại trước đó rất lâu rồi, nhưng trên thực tế, rắn vẫn chỉ là một loài bò sát thời hiện đại so với tổ tiên bò sát cổ đại của chúng và bộ lưỡng cư. Ếch nhái và những loài lưỡng cư họ hàng khác vốn là những cư dân đặt những bước chân đầu tiên của sự sống trên cạn, nhưng chúng sẽ không bao giờ hoàn toàn rời những vũng nước nửa bước. Tổ tiên trước đây của loài rắn là những loài bò sát có vảy trên da. Một nhánh khác của họ này, những con rùa nước và rùa cạn đã phát triển những lớp mai cứng để bảo vệ chúng khỏi những loài thú săn mồi. Loài bò sát đã đặt những bước chân khổng lồ đầu tiên lên cạn để bắt đầu sự sống mới. Cùng thời điểm đó, những loài thằn lằn, họ hàng gần nhất với loài rắn đã xuất hiện khắp nơi trên trái đất, ở mọi môi sinh về sự tồn tại của chúng. Những loài vật sống trên sa mạc, như con thằn lằn có sừng này, có thể sẽ không bao giờ được tận mắt nhìn thấy một cái ao hay một dòng suối trong suốt cuộc đời. Hay những loài kỳ đà khác cũng vậy, ví dụ như con kỳ đà Indonesia này lại cư trú ở chính giữa khu rừng ẩm ướt.
Giống như khởi nguồn của tổ tiên khủng long xa xưa, con cự đà iguana cỡ thường này sinh sống dọc các bờ sông trong khu rừng của Tân Thế Giới. Là một loài động vật ăn cỏ, tùy từng vùng sinh sống, con cự đà iguana này có thể dài hơn 1,8 mét và nặng hơn 12 kg. Con kỳ đà Gila là một trong hai loài kỳ đà duy nhất có nọc độc trên thế giới. Nó không chỉ giống loài rắn ở nọc độc mà còn có lưỡi chẻ đôi. Điều này khiến chúng giống với loài rồng Komodo. Loài rồng có chiều dài lên tới hơn 3 mét này là một con quái vật oai vệ trong thế giới những loài bò sát còn sinh sống cho tới ngày nay. Giống cá sấu alligator và cá sấu thông thường đã chiếm lấy một phân nhánh khác như tương đương với nhau dọc theo chiều dài của lịch sử tiến hóa. Cũng như loài rắn, cá sấu nuốt con mồi của nó một cách trọn vẹn và phải dựa vào ánh nắng mặt trời để điều hòa thân nhiệt. Trong số những loài rắn nguyên thủy nhất, dù thiếu đi những cái chi và quai hàm có thể xé thịt, chăn đất và chăn cuộn vẫn là những chuyên gia đi săn hàng đầu, giết chết con mồi với kỹ năng cuộn chặt như bện thừng. Nhưng không giống như họ hàng thằn lằn, chúng còn giữ lại lưỡi chẻ đôi để dò tìm dấu hiệu của con mồi. Mặc dù tập trung chủ yếu ở những khu rừng nhiệt đới, nhưng loài rắn cũng mở rộng diện tích sinh sống ở nhiều vùng đất khác trên thế giới, thậm chí ngay trên sườn dốc giá lạnh cao 4.500 mét ở vùng núi Himalaya. Một số ít loài rắn cũng được tìm thấy ở những vùng lạnh nhất ở châu Âu và Bắc Mỹ. Dưới tiết trời lạnh cóng đến mức đông cứng, chúng sẽ ngừng hoạt động và trú ẩn sâu trong hang dưới lòng đất. Thông thường, rắn không phải là một loài vật sống thành bầy đàn có tính xã hội. Trong trường hợp này, có đến cả ngàn con rắn đuôi chuông cùng nhau tránh rét trong một cái hang duy nhất. Không giống những loài vật máu nóng, rắn không có khả năng điều chỉnh thân nhiệt cao hơn so với môi trường xung quanh. Khi nhiệt độ hạ xuống, chúng dừng mọi hoạt động và chuyển sang trạng thái ngủ đông có thể kéo dài hàng năm trời. Những con rắn lục và những con rắn đuôi chuông chịu đựng cái lạnh tốt hơn những con rắn khác. Giống những sinh vật máu lạnh, phần lớn những loài rắn thường thích nghi tốt trong những khu rừng nhiệt đới rậm rạp như khu rừng ở Florida. Trong khu rừng này, phần lớn thời gian trong năm thời tiết rất dịu nhẹ, nhiệt độ quanh năm rất phù hợp với vùng nhiệt đới. Hệ quả là một sự bùng nổ rực rỡ của sự sống. Những loài bò sát như cá sấu Nam Mỹ này tìm thấy điều kiện tốt cho sự sinh trưởng và cùng chia sẻ một nguồn thức ăn dồi dào với rất nhiều loài rắn khác nhau. Một con rắn sọc lớn đang săn cá hoặc ếch nhái trong bụi rậm. Bên cạnh đó, trên đống lá khô đang phân hủy, một con rắn săn mồi đáng gờm đang ẩn nấp rình mồi. Loài rắn này đã đem đến nhiều tiếng xấu cho những con rắn khác ở châu Mỹ. Vết cắn của nó hiếm khi gây tử vong, nhưng nó lại thường biến những sinh vật nhỏ bé sống trong khu rừng trở thành những nạn nhân xấu số bởi vỏ bọc ngụy trang hoàn hảo của nó. Những sa mạc ở vùng phía tây nam của nước Mỹ là một thiên đường lý tưởng cho loài rắn sinh sống. Tất cả các loài động vật sinh sống trên sa mạc, trải dài từ đồng cỏ đến những khu rừng, đều phải có khả năng thích nghi với môi trường thiếu nước trầm trọng.
Nơi này nhiệt độ rất cao. Vào giữa ngày là thời điểm những cơn lốc cát bị gió nóng thổi tung quay cuồng di chuyển. Nhiệt độ nóng như thiêu như đốt đã biến toàn bộ những loài thực vật ở đây thành những đám bùi nhùi dễ bén lửa. Mặc dù hầu như sự sống đã rời vào một nơi như thế này, những loài còn thích nghi được với môi trường phải luôn đấu tranh giữa sự sống và cái chết. Nhiều loài động vật đã tiến hóa với những cơ chế tuyệt vời để có thể tồn tại trong môi trường khí hậu nóng và khô hạn. Loài linh dương cũng được trang bị đầy đủ để có thể đối phó với sự khắc nghiệt này. Rừng linh dương có khả năng cách nhiệt. Loài vật này có thể tự cung cấp lượng nước đủ cho nhu cầu của cơ thể từ việc ăn những cây bụi. Con thỏ đuôi bông sa mạc này cũng thích nghi hoàn toàn với môi trường khô hạn. Nó có thể sống suốt đời mà không uống nước lần nào. Một số khác đối phó với cái nóng thiêu đốt bằng cách đào hang sâu trú dưới lòng đất. Một số khác phải di chuyển thật xa để có thể tìm thấy những vũng nước còn sót lại. Con kỳ nhông sa mạc này cũng hấp thụ phần lớn lượng nước cần thiết cho bản thân từ cơ thể của những con mồi. Loài bò sát có một điểm thuận lợi hơn trong cuộc chơi một mất một còn trên sa mạc, đó là làn da không thẩm thấu của chúng. Do không bị mất nước qua việc bài tiết mồ hôi hay nước tiểu, chúng có thể tồn tại được ở những vùng khí hậu nóng bức nhất mà các loài chim và động vật có vú không thể. Trong số tất cả những loài bò sát trên sa mạc, rắn là loài dễ thích nghi nhất với môi trường này. Trong số những loài rắn đó, chỉ có một số ít loài có tiếng tăm như loài rắn san hô. Loài rắn san hô ở khu vực Arizona là một trong những loài độc nhất ở châu Mỹ. Phần lớn thời gian chúng sống ở dưới đất. Những con rắn này thường săn những loài rắn khác và loài lưỡng cư. Một con rắn núi chúa vô hại tự trang bị một chiếc áo khoác có những màu sắc tương tự, khiến cho những kẻ săn mồi nhầm tưởng nó với những người họ hàng hung dữ kia. Sa mạc Nam Arizona là một thiên đường của những loài bò sát có nọc độc. Được giấu kín trong một thân cây đã chết khô, những quả trứng của những con chim cút không thoát khỏi ánh mắt theo dõi của con kỳ là Gila bạo chúa. Mặc dù được trang bị nọc độc mạnh, con kỳ đà chỉ sử dụng đến thứ vũ khí đó trong trường hợp tự vệ. Với con kỳ đà này, hoặc là chết một cách vô ích trong cái nóng như đổ lửa, hoặc là mò vào cái tổ bị bỏ hoang của con chim để lấy trộm trứng. Sử dụng cái lưỡi giống như loài rắn, nó thăm dò những quả trứng để lựa chọn. Nó chỉ ăn một phần của ổ trứng và để phần còn lại nở thành con.
Một cư dân nữa của vùng sa mạc là thủ phạm gây ra số ca tử vong của người Mỹ nhiều hơn bất kỳ một loài bò sát nào khác. Đó là loài rắn đuôi chuông lưng thoi sống ở phía Tây. Mặc dù rắn đuôi chuông lưng thoi là một trong những loài độc nhất sống ở Mỹ, chính bản thân nó cũng có rất nhiều kẻ thù. Một con rắn chúa trung bình vốn rất yêu thích thịt của con rắn đuôi chuông, có khả năng miễn dịch rất cao với nọc độc. Rắn chúa là một loài săn mồi thiện nghệ và luôn tỉnh táo. Do không có nọc độc, rắn chúa giết chết con mồi bằng cách siết chặt. Chiến thuật của nó là khóa lấy phần đầu của con rắn đuôi chuông và lùa nó vào trong vòng bệnh thừng chết người. Từ cú tấn công đầu tiên của con rắn chúa, con rắn đuôi chuông lập tức rút về tư thế phòng thủ, dương cao đầu lên sẵn sàng đối đầu. Nhưng tư thế này của con rắn đuôi chuông đã tạo điều kiện cho chính con rắn chúa tận dụng kỹ năng giết rắn đuôi chuông trứ danh của mình. Cú siết chặt ngộp thở chứng minh khả năng giết chết con mồi mạnh mẽ hơn cả nọc độc. Một con rắn đuôi chuông vốn rất nguy hiểm, giờ đây đã trở thành một bữa ăn ngon lành cho kẻ khác. Một kẻ thù khác của rắn đuôi chuông là loài chó sói đồng cỏ. Mặc dù đôi khi chính những con chó nhỏ còn thiếu kinh nghiệm phải trả giá bằng những cái chết đau đớn. Con rắn đuôi chuông dùng nọc độc để xua đuổi kẻ thù, đôi khi nó phun cả nọc độc ra xung quanh cả những bụi cây. Thông thường con rắn chủ động cảnh báo trước. Bất kỳ một hành vi quấy nhiễu nào nhưng thiếu cảnh giác sẽ khiến cho con chó mất mạng. Nhưng kẻ đi săn rắn phải có tốc độ và sự nhanh nhẹn để tấn công con rắn, nếu không chính nó lại làm mồi cho con rắn. Con gà lôi đuôi dài là một chuyên gia bắt rắn hàng đầu. Khéo léo sử dụng đôi cánh và cái đuôi như một chiếc bẫy, con gà lôi làm cho con rắn lung túng, rồi trở nên tuyệt vọng trong những pha phản công. Rồi chỉ đợi 1 phút phân tán của con rắn, con gà lôi sẽ tung ra một đòn trời giáng chí mạng. Ngược lại với những con mồi thông thường là những loài thú nhỏ như chuột hay sóc đất, rắn đuôi chuông miền Tây là một kẻ đi săn điêu luyện mà khi gặp không thể tránh khỏi cái chết. Giống như những con rắn sa mạc khác, trong cái nóng ban ngày, nó đi tìm những chỗ trú mình dưới lòng đất. Trong khi thăm dò một cái hang, cái đuôi chuông của nó vẫn rung lên nhằm cảnh báo những con mồi gần đó. Dường như con chuột này đang hoàn toàn vô vọng vì không có đường trốn thoát. Tuy nhiên, thị lực của rắn đuôi chuông cũng kém giống như những loài rắn khác. Trong ánh sáng tù mù thế này, con rắn không dễ phát hiện được dấu hiệu của con mồi trừ khi con vật chuyển động. Một thời gian dài đã có những người tin rằng loài rắn dùng cái lưỡi chẻ đôi để thôi miên con mồi cho tới khi nó bất động hoàn toàn, rồi sau đó sẽ kết liễu nó bằng một cú đánh chính xác.
Trên thực tế, con chuột bất động không phải vì sự thôi miên của con rắn, mà đó chính là bản năng hữu dụng nhất của họ gặm nhấm. Bản thân chúng hiểu rõ rằng con rắn sẽ phát hiện được mục tiêu nhờ sự chuyển động của con mồi, và điều đó đã giúp cho con chuột trốn thoát. Loài rắn huyền thoại này có khả năng thích nghi một cách tốt nhất ở vùng sa mạc phía Tây nước Mỹ. Đối với nhiều loài động vật, rắn đuôi chuông miền Tây là một trong những kẻ đi săn đáng sợ nhất trên vùng đất cằn cỗi này, bởi thói quen săn con mồi đến tận cùng. Cách xa vùng đất khô cằn và nắng nóng là nơi tồn tại một thế giới của đường chân trời đen kịt với những đám mây cuồn cuộn và những tiếng ầm ĩ phát ra từ phía những cơn mưa liên tục như trút nước. Ở nơi đây, nguồn nước luôn dồi dào như vô tận để đáp ứng cho sự sống. Hệ động thực vật ở đây tập trung chủ yếu ở vùng lòng chảo Amazon. Điều kiện sống này hoàn toàn thỏa mãn nhu cầu của con lười, vốn là loài chuyên ăn thực vật. Thực đơn của nó chủ yếu là lá cây. Với những loài động vật sinh sống và kiếm ăn chủ yếu trên tầng rừng trên của khu rừng, cơn mưa đã mang đến niềm vui cho chúng. Những cơn mưa đã đem đến sức mạnh dồi dào để tái tạo sự sống. Những cơn mưa như trút nước kết hợp với nhiệt độ nóng ẩm của rừng nhiệt đới đã giúp cho đất đai ở đây trở nên màu mỡ và các loài động thực vật có thể phát triển mạnh mẽ nhất. Rừng Amazon là một ngôi nhà lý tưởng cho những loài vật khổng lồ. Con trăn anaconda này là một loài rắn có quyền năng lớn nhất trên trái đất. Thân của nó có thể dài hơn 9 mét và trọng lượng lên tới 454 kg. Chính điều đó đã khiến cho nó trở thành loài động vật săn mồi có sức mạnh bậc nhất trên thế giới. Những người Tây Ban Nha đi khai phá Nam Mỹ thường gọi loài rắn khổng lồ này là matador, có nghĩa là bò giết người. Nhưng thức ăn chủ yếu của nó chỉ là những động vật cư trú trong khu rừng, thường lui tới khu đầm lầy để uống nước. Con trăn tấn công con mồi rất nhanh và hiệu quả. Nó không chỉ quấn chặt lấy con mồi mà ngay lập tức khiến cho con vật ngạt thở mà chết. Không có gì phải vội vàng. Con trăn đợi cho con mồi chết hẳn rồi mới bắt đầu thưởng thức bữa ăn. Trong bữa ăn này, con trăn đã có một kẻ đồng hành. Mặc dù con trồn không hề biểu lộ một mối nguy hại nào, nhưng nhất cử nhất động diễn ra xung quanh đều làm cho bữa ăn của con trăn khổng lồ bị gián đoạn. Trồn Nam Mỹ cũng là một loài thú săn mồi điêu luyện và là một kẻ tử thù của rất nhiều loài rắn nhỏ hơn ở vùng Amazon. Nhưng con trồn cũng như con trăn chẳng hề đoái hoài gì đến việc đọ sức với nhau.
Những vùng đầm lầy của khu vực Amazon là nơi sinh sống của rất nhiều loài rắn, và còn có cả những loài vật khác nữa. Chẳng hạn như con chăn đất màu nâu này là một món ăn khoái khẩu của loài chồn Nam Mỹ. Con chăn đất không có nọc độc nên thường tự vệ bằng những cú táp với cặp răng nhọn nhằm giảm nhuệ khí của con thú săn mồi. Chiến lược này đã tỏ ra rất hiệu quả. Loài gặm nhấm lớn nhất thế giới, con lợn nước capybara là một miếng mồi lý tưởng cho loài rắn lớn nhất thế giới này. Một con lợn nước capybara còn non đang kiếm ăn ở một bụi hoa súng gần mép nước. Cái lưỡi trẻ liên tục hoạt động để xác định mùi vị của con mồi trong không khí. Loài chăn Nam Mỹ anaconda là một chuyên gia hàng đầu trong việc săn bắt con mồi, đặc biệt là những con mồi còn non mất cảnh giác. Con lợn nước capybara đang trong trạng thái chờ đợi, nó tê cứng vì sợ hãi. Bản năng mách bảo nó không được cử động. Nhưng rồi mối hiểm họa chết chóc cuối cùng cũng trôi qua. Tầng trên của khu rừng là một nơi trú ẩn tốt cho một số loài động vật tránh những đe dọa đến từ dưới mặt đất. Nhưng đối với một con khỉ bờm vàng sư tử thì ngay cả trên ngọn cây, nguy hiểm cũng có thể xuất hiện bất cứ lúc nào. Con chăn đất này thích nghi tuyệt vời với cả hai môi trường, hoặc ở dưới nước hoặc ở trên cây. Trong khu rừng Brazil, nơi những con khỉ bờm vàng sư tử sinh sống, một con khỉ non mới được sinh ra, nếu không được bố mẹ trông coi cẩn thận, rất dễ dàng biến thành miếng mồi ngon cho một con chăn đất tinh quái. Con chăn có lợi thế ở sự kiên nhẫn và kỹ năng săn mồi bẩm sinh. Nhưng con khỉ lại có thể di chuyển nhanh chóng đến những nơi khác mà con chăn không thể bám đuổi được. May mắn cho con chăn, bản thân nó có thể đợi chờ hàng tháng trời để có được một bữa ăn khác.
Trong chuỗi thức ăn của rừng nhiệt đới, loài rắn cũng thường xuyên là nạn nhân của sự săn đuổi để làm thức ăn cho loài khác. Nhưng ở bất kỳ một thời điểm nào, tình thế cũng có thể bị đảo ngược. Trong vòng siết chặt như cuộn thừng của con chăn anaconda, con chó săn đồng cỏ không còn lối thoát. Rất lâu sau khi kỷ nguyên của loài bò sát bước sang trang mới, với kỷ nguyên của loài động vật có vú, loài bò sát lại phủ quyết việc bị đào thải. Chỉ có một số ít những yếu tố làm nao núng những kẻ đi săn, lửa là một trong số đó. Hoặc do sét đánh tia lửa điện xuống, hoặc do con người chủ động đốt, những trận cháy rừng có thể hủy hoại hoàn toàn thế giới của loài rắn. Tiếp sau quá trình hủy diệt đó là một chuỗi tái tạo mới trong chu trình tuần hoàn của sự sống. Thế giới cũ biến mất cùng với khói bụi, từ những đám tro tàn đó xuất hiện những hạt mầm của sự kiến tạo. Nhiều cá thể bị thiêu rụi, để rồi cuộc sống mới đâm chồi nảy lộc sẽ tiếp tục kéo dài và phát triển. Sau những thảm họa tàn khốc đó, các sinh vật sống lại hối hả trở lại với mặt đất nóng như thiêu như đốt. Những con rắn sẽ trở lại chu trình săn mồi của chúng khi bản năng mách bảo những con mồi đã sinh sôi phát triển. Trong thế giới của những loài rắn, cuộc sống bắt đầu trở lại ở chính nơi mà nó đã bị bỏ hoang. Giống loài của chúng sẽ còn tiến xa hơn và hiển nhiên chúng sẽ tiếp tục tồn tại và phát triển.